Chào mừng đến với Master Lăng Dương Channel, kênh chia sẻ, dạy và học, Teaching and Learning Channel. Ở trên màn hình là một bảng tính chứa dữ liệu của kỳ thi lấy bằng lái xe Car Driving License Examination của Trung tâm Lái xe An toàn Safety Driving Center. Bảng tính này gồm các thông tin như sau. Đầu tiên, cột mã số ID là chứa mã số thi của các tài xế. Cột B là họ tên lái xe, driving name, gồm có các tài xế như sau: Jack Lê Huân, Lucia Nguyễn, John Sina Trần, Virus Leonard và Power Stewart Jr. Cột C là tuổi age. Cột D, điểm lý thuyết Theoretical Test Scores. Cột E, điểm thực hành Practical Test Scores. Và cột F là tổng điểm các kỳ thi Total Score. Và cột G, xếp hạng Rank. Ở cột tổng điểm là tổng điểm phần thi lý thuyết và thực hành của từng tài xế, trong đó điểm lý thuyết là OD8, điểm thực hành là OE8, thực hành nhân 2. Như vậy, tổng điểm bằng lý thuyết cộng thực hành nhân 2 tất cả chia 3. Khi đó sẽ ra điểm của từng tài xế. Như vậy, ở cột F này chúng ta có điểm của tất cả các tài xế sau khi thực hiện xong phần thi lý thuyết và thực hành. Các bạn thấy ở cái vùng này các con số hiện ra là số thập phân. Phần đằng sau dấu chấm thập phân tức là phần phân có rất nhiều chữ số lẻ, và thường chúng ta có nhu cầu phải làm tròn số này, chứ để như vậy thì rất khó để mà quản lý và lưu trữ. Cách thực hiện như sau. Thông thường các bạn sẽ đánh dấu vùng này lại và các bạn sẽ dùng cái nút ở đây ở trên thanh ribbon, đó là nút increase decimal hoặc là decrease decimal. Trong tình huống này chúng ta thấy có rất nhiều cái số đằng sau phần phân nên ta phải giảm bằng cách là dùng nút decrease decimal. Các bạn quan sát khi Master Lăng Dương nhấn vào ô này, như vậy là các con số đã giảm phần thập phân. Và bạn quan sát khi tiếp tục giảm nữa thì bạn thấy ở đây 9,2667 thì khi làm tròn một số lẻ thì số 2 sẽ làm tròn thành số 3. Vì đằng sau số 2 đó là 6 lớn bằng 5 nên bỏ hết và cộng vào 2 là 3. 7,3, 333 vẫn là 7,3. 7,8 vẫn là 7,8. 9,3 vẫn là 9,3. 8,3 sẽ vẫn là 8,3. Các bạn quan sát Master Lăng Dương thực hiện tiếp tục giảm bằng cách là chọn nút decrease decimal. Như vậy các bạn thấy hiện nay là các phần thập phân đã được dấu số đi để còn lại một số thập phân đằng sau dấu chấm thập phân. Và như vậy nếu các bạn thực hiện bằng cái chức năng này thì những con số này việc sai số đã được giảm đi. Tuy nhiên khi các bạn có kết quả cuối cùng thì kết quả này không đúng. Lý do ở đây chúng ta thấy Jack Lê Huân 9,3 và Virus Leonard 9,3. Ở đây chúng ta thấy là giống nhau, bằng nhau. Tuy nhiên hai con số này không bằng nhau. Lý do là các bạn đã dùng chức năng là decrease decimal nên hai con số này là không giống nhau. Cụ thể, nếu các bạn muốn xếp hạng trong 5 người này ai hạng nhất, hạng nhì, hạng 3, các bạn sẽ chọn ô này và thực hiện hàm rank. Các bạn có hàm rank, đây là hàm để xếp hạng các con số. Sau đó các bạn chọn ô này, các bạn chọn dấu phẩy. Tiếp theo phần tham số tiếp theo là phần tham chiếu, các bạn sẽ thực hiện kéo vùng này xuống. Và để sao chép xuống cho những lần sau, các bạn nhấn F4. Chúng ta có 4 dấu đô la ở vị trí này và các bạn đóng ngoặc. Như vậy với kết quả 93 này thì Jack Lê Huân là hạng nhì. Các bạn thử sao chép xuống. Các bạn thấy lúc này xuất hiện những vấn đề mâu thuẫn. Ở đây Virus Leonard là 9,3 hạng nhất. Tại sao Jack Lê Huân cũng 9,3 như hạng nhì
Đây là vấn đề các bạn đặt câu hỏi. Đó, như vậy là ở đây chúng ta thấy 9,3. Tuy nhiên 9,3 này là thật sự 9,3, còn ở đây vẫn chưa phải 9,3. Lý do chúng ta dùng cái chức năng là decrease decimal, thì ở đây Excel tạm để hình 9,3 nhưng thực chất vẫn là 9,26, cho nên xảy ra mâu thuẫn chỗ này. Cho nên để khắc phục cái mâu thuẫn này, nghĩa là nếu Virus Leonard 9,3 hạng nhất thì Jack Lê Huân cũng 9,3, cũng phải hạng nhất mới đúng. Như vậy, một cách khác để kiểm tra hoặc để chứng minh OF8 có phải là 9,3 hay không, chúng ta thực hiện như sau. Các bạn dùng hàm if mở ngoặc, tức là nếu OF8 là ô này bằng 9,3 thì chúng ta sẽ ra là cuộc đời nở hoa ngược lại F8 khác 9,3 thì chúng ta ghi là cuộc sống bế tắc. Như vậy với hàm if này các bạn thử suy đoán xem kết quả sẽ là cuộc đời nở hoa hay là cuộc sống bế tắc, happy life hoặc unhappy life. Trong tình huống này các bạn thấy hàm if này nếu F8 bằng 9,3 thì ra happy life, ngược lại thì ra unhappy life, nghĩa là F8 khác 9,3 thì ra unhappy life. Nào các bạn thử đoán xem nếu Master Đăng Dương thực enter thì kết quả là gì? Nào, Master Đăng Dương enter nhá, enter. Kết quả là unhappy life, chứng tỏ rằng là F8 khác 9,3 mới ra câu này. Như vậy chúng ta phải khắc phục bằng cách là phải làm tròn ở ô này thật sự bằng 9,3. Như vậy để Master Đăng Dương trả lại vị trí của các số bằng cách Master Đăng Dương trả lại xóa VA đi và chúng ta đi tìm hiểu một cái hàm giúp chúng ta làm tròn 9,26 thành chính xác là 9,3 bằng cách làm tròn hàm round có hai tham số là number là số cần làm tròn và number digits là số lượng chữ số cần lấy, hay một cách ngắn gọn là vị trí cần làm tròn. Các bạn cùng Master Đăng Dương đến các ví dụ về hàm round. Đầu tiên chúng ta đến ví dụ 1 bằng round mở ngoặc 153.6728,1 đóng ngoặc. Thì trong tình huống này hàm round sẽ làm tròn con số 153,6728 và vị trí lần làm tròn là vị trí 1. Vị trí 1 là vị trí nào các bạn? Đầu tiên chúng ta phải phân biệt dấu chấm thập phân, tiếng Anh gọi là decimal point. Thì dấu chấm này sẽ phân con số thập phân 153.6728 thành hai phần. Phần bên trái là phần nguyên, phần bên phải là phần thập phân. Như vậy vị trí 1 này chính là vị trí của số 6. Nghĩa là tính từ dấu chấm thập phân qua phải thì vị trí 6 là vị trí 1. Như vậy làm tròn ở vị trí 6 tức là Excel sẽ quan sát số bên phải, tức là ở vị trí mũi tên màu đỏ. Như vậy chúng ta thấy làm tròn ở vị trí 6, vị trí 6 là vị trí 1 thì Excel sẽ xét số bên tay phải ở vị trí cái mũi tên màu đỏ. Vị trí mũi tên đỏ này là số 7 lớn hơn bằng 5 nên sẽ bỏ hết và sẽ tăng 1 vào vị trí ở vị trí mũi tên màu đen là vị trí cần làm tròn. Như vậy chúng ta kết quả chúng ta sẽ là 153.67. Lý do là 7 lớn bằng 5 sẽ bỏ hết phần này và sẽ cộng 1 vào 6. Vậy chúng ta sẽ có kết quả là 103,7 như trên màn hình. Đến ví dụ 2 của hàm round. Ở ví dụ 2 này chúng ta có bằng round 153,6728,2. Tương tự vị trí cần làm tròn là chúng ta ở vị trí nào? Muốn vậy chúng ta phải xác định dấu chấm thập phân là vị trí ngăn phần nguyên và phần thập phân.
Như vậy vị trí 2 là vị trí này các bạn, là vị trí số 7. Tại vì ở phần dấu chấm thập phân thì 6 là vị trí 1 thì 7 vị trí 2. Mà làm tròn vị trí 2 thì Excel sẽ xét cái số bên tay phải của cái mũi tên màu đen là vị trí mũi tên màu đỏ. Thì khi xét như vậy, làm tròn ở vị trí 7 thì bên phải là số 2 nhỏ hơn 5 nên bỏ hết. Như vậy kết quả làm tròn sẽ như sau: giữ nguyên 67 và bỏ hết phần đằng sau. Bởi vì bên phải số 7 là số 2 nhỏ hơn 5 nên kết quả sẽ là 153.67. Như vậy nguyên tắc làm tròn là làm tròn vị trí nào thì Excel sẽ xét số ngay bên phải của nó. Nếu số bên phải mà lớn bằng 5 thì sẽ bỏ hết và cộng 1 vào cái vị trí cần làm tròn. Còn nếu bên phải mà nhỏ hơn 5 thì bỏ hết và vẫn giữ nguyên cái con số ở vị trí làm tròn. Cụ thể ở đây là vị trí số 7 ở mũi tên màu đen. Mời các bạn cùng Master Đăng Dương đến ví dụ số 3. Bằng round 153,6728,0. Tiếp tục, dấu chấm thập phân là dấu chấm phân phần nguyên và phần phân. Vị trí làm tròn đây là 0. 0 là vị trí này các bạn, là vị trí của số 3 hàng đơn vị. Như vậy, nếu làm tròn về bên trái thập phân thì chúng ta sẽ bắt đầu từ số 0. Vậy, vị trí 3 là vị hàng đơn vị thì là vị trí 0. Làm tròn vị trí 3 tức là Excel sẽ xét số bên tay phải của 3, tức là số 6 đằng sau thập phân. Và khi như vậy thì Excel sẽ kiểm tra bên tay phải số 3 là 6 lớn hơn bằng 5 nên sẽ bỏ hết phần đằng sau và cộng 1 vào vị trí cần làm tròn. Cụ thể đây là hàng đơn vị, cộng thêm 1. Vậy chúng ta kết quả chúng ta sẽ là 154. Bởi vì luôn luôn bên tay phải Excel sẽ xét và căn cứ vào giá trị của số bên tay phải đó mà sẽ cộng 1 hoặc là bỏ hết. Trong trường hợp này, vị trí làm tròn ở vị trí mũi tên màu đen thì số cần xét là vị trí của mũi tên màu đỏ. Đây là vị trí có số 6 lớn bằng 5 nên bỏ hết và cộng 1 vào vị trí 3. Vậy chúng ta có 154. Các bạn cùng Master Đăng Dương đến ví dụ tiếp theo của hàm round. Ví dụ 4 này chúng ta có bằng round 153.6728,-1. Tương tự chúng ta phải xác định dấu chấm thập phân, tiếng Anh gọi là decimal point. Thì ở đây -1 là chúng ta làm tròn về bên trái của dấu chấm thập phân. Cụ thể -1 là chúng ta làm tròn ở vị trí của số 5 hàng chục, vì vị trí 3 là số hàng đơn vị là vị trí 0 thì -1 là vị trí của 5. Khi làm tròn tại 5 thì Excel sẽ xét số bên phải của số 5 là số 3. Và vì số 3 là nhỏ hơn 5 nên Excel sẽ bỏ hết phần này thế 0 vào 3. Vậy chúng ta có kết quả là 150. Bên phải là 3 nhỏ hơn 5 nên bỏ hết và thế 0 vô. Như vậy kết quả là chúng ta có như trên màn hình. Các bạn cùng Master Đăng Dương đến ví dụ tiếp theo của hàm round. Ví dụ 5 bằng round 153.6728,-2. Tương tự chúng ta thấy dấu chấm phân là ở vị trí này thì chúng ta sẽ làm tròn -2 tức là ở vị trí của số 1 hàng trăm. Lý do vị trí làm tròn 0 là 3, vị trí 3. Vị trí làm tròn -1 là vị trí của 5 thì vị trí làm tròn -2 là ở vị trí của số 1. Nghĩa là khi các bạn làm tròn cái vị trí cần làm tròn mà âm thì chúng ta sẽ làm tròn bên trái của dấu chấm thập phân. Còn nếu các bạn vị trí làm tròn mà là số dương, chúng ta sẽ làm tròn bên tay phải của số thập phân chúng ta cần thực hiện. Như vậy, làm tròn ở vị trí -2 tức là vị trí của số 1 này, Excel sẽ kiểm tra bên tay phải số 1 là số 5. Số 5 thì lớn bằng 5 nên Excel sẽ tăng 1 ở vị trí cần làm tròn. Cụ thể ở vị trí của mũi tên màu đen sẽ là số 2 và còn lại sẽ là bỏ bằng cách thế số 0 vào vị trí của 5, 3 và những số còn lại. Như vậy kết quả chúng ta sẽ là 200.
Các bạn lưu ý ha. Chúng ta phải xác định được số dấu chấm thập phân. Nhắc lại, ở vị trí -2 là vị trí của số 1 cần làm tròn. Excel sẽ xem xét giá trị của số bên cạnh của vị trí làm tròn. Cụ thể, vị trí làm tròn đây là vị trí số 1 thì bên phải là số 5. Lớn hơn bằng 5 nên bỏ hết và tăng một đơn vị ở đây. Việc bỏ là thế bằng số 0 ở vị trí bỏ. Như vậy chúng ta có 200. Các bạn cùng Master Đăng Dương đến ví dụ tiếp theo của hàm rao. Ví dụ ở ô D19, độ này các bạn, D19 chứa giá trị này, D19. Như vậy khi chúng ta ghi là round mở ngoặc D19,1 thì kết quả như sau. Đầu tiên các bạn quan sát, trước khi chúng ta có kết quả chúng ta hãy phán đoán. Đầu tiên chúng ta xác định dấu chấm thập phân là vị trí ngăn cách phần nguyên và phần thập phân. Sau đó vị trí làm tròn là 1, tức là vị trí này các bạn. Vị trí 1 là vị trí nằm bên phải, ngay bên phải của dấu chấm thập phân, tức là số 6. Sau đó ở đây để làm tròn ở vị trí này thì Excel sẽ xét bên tay phải ở vị trí mũi tên màu đỏ. Như vậy chúng ta thấy ở vị trí 6 cần làm tròn thì Excel sẽ phải liên hệ với số bên phải của nó. Như vậy đây là 7 lớn bằng 5 nên bỏ hết và tăng 1 ở vị trí 6. Như vậy chúng ta sẽ có 4.562,7. Đây là kết quả. Như vậy các bạn đã hiểu được cách làm tròn của hàm rao theo chuẩn quốc tế. Như vậy với kiến thức về hàm rao, các bạn cùng Master Đăng Dương thực hiện yêu cầu của vấn đề đã nêu ban đầu. Như vậy ở đây nếu chúng ta sử dụng chức năng decrease decimal thì việc Excel chỉ giấu số thôi chứ không làm tròn theo đúng chuẩn quốc tế. Như vậy chúng ta muốn làm đúng, chúng ta phải thực hiện hàm rao bằng cách các bạn sẽ thêm hàm rao vào việc xử lý của công thức này. Bằng cách các bạn sẽ nhấp chuột vào giữa dấu bằng và mở ngoặc. Các bạn ghi hàm rao. Sau đó các bạn mở ngoặc tiếp tục. Ngoặc mới mở là ngoặc của hàm rao. Còn ngoặc màu xanh lá là ngoặc của tổng đã tồn tại từ trước. Như vậy từ cái ngoặc xanh lá mở đến phần này chính là cái số cần làm tròn number. Các bạn phải tiến hành cung cấp cho Excel là cách thức làm tròn hay là cái vị trí làm tròn, một cách là các bạn có dấu phẩy. Khi bạn dấu phẩy thì Excel sẽ tô đậm cái phần tham số thứ hai. Tham số có tên là number of digits. Các bạn quan sát Master Đăng Dương thực hiện, các bạn dấu phẩy, các bạn cung cấp. Ở đây chúng ta làm tròn một số lẻ, vậy ghi số 1 ở đây, đóng ngoặc, Enter. Như vậy đây các bạn thấy Excel làm tròn từ 9,26 thành 9,3. Sau đó các bạn sao chép xuống cho những ô phía dưới. Như vậy trong lúc này Excel đã làm tròn thật sự theo đúng chuẩn quốc tế. Nghĩa là ở đây 9,3 là 9,3. Các bạn thử trải nghiệm. Bằng cách các bạn ghi bằng range, mở ngoặc, số cần làm tròn, phẩy, vùng tham chiếu, nhấn F4, đóng ngoặc. Như vậy là Jack Lê Huân là 9,3 là hạng 1. Các bạn copy xuống. Như vậy chúng ta thấy Virus Leonard là 9,3 và Jack Lê Huân 9,3 là cùng hạng 1. Và lúc này kết quả mới thật sự chính xác. Tiếp theo các bạn thử bằng cách là dùng hàm if bằng if. Các bạn kiểm tra xem đây có phải là số 9,3 hay không. Bằng cách các bạn mở ngoặc, các bạn gõ OF8 bằng 9,3 phẩy happy life nháy kép phẩy nháy kép unhappy life. Nghĩa là nếu F8 bằng 93 thì các bạn có happy life, cuộc đời nở hoa. Còn ngược lại thì là cuộc sống bế tắc. Các bạn quan sát thử, Master Đăng Dương thực hiện Enter thì kết quả sẽ là happy life, bởi vì ở đây quả thật là 9,3 happy life. Như vậy các bạn đã hiểu cách chúng ta phải dùng hàm rao để làm tròn thì kết quả mới chính xác, chứ chúng ta không nên
và không được xài cái làm tròn này, hoặc là cái dấu tăng giảm ở đây, nó sẽ làm chúng ta sẽ gây ra sự sai sót về số liệu. Như vậy là chúng ta vừa thực hiện xong video. Các bạn nhớ nhấn nút like, share để ủng hộ kênh. Và bạn nào chưa nhấn nút đăng ký hoặc subscribe thì nhớ nhấn đăng ký hoặc subscribe để không bỏ lỡ các video tiếp theo của Master Đăng Dương Channel. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Xin cảm ơn.